Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Hoa và Tuổi Trẻ 7E dự định mời Đàm Tùng Vận. Người hâm mộ lo ngại cô sẽ đi theo vết xe đổ của Chu Vũ Đồng. Gần đây, một tin tức về Đàm Tùng Vận đã thu hút sự chú ý rộng rãi của người hâm mộ. Chương trình truyền hình thực tế về du lịch Hoa và Tuổi Trẻ khi mùa 7 dự định sẽ mời Đàm Tùng Vận tham gia, cùng với Diêu Thần, Tống Uy Long, Trương Tịnh Nghi, Lưu Diệu Văn, Lý Nhệ Đồng và những người khác. Họ sẽ đi du lịch đến Bắc Âu để bắt đầu một chuyến hành trình độc đáo. Chương trình Nghệ Hoa và Tuổi Trẻ đã thu hút được nhiều sự chú ý kể từ khi ra mắt vào năm 2014. Chương trình thu hút sự chú ý của khán giả bằng mô hình độc đáo. Chương trình yêu cầu các nghệ sĩ phải đến một đất nước xa lạ để tự chữa lành mà không có người đại diện, không có trợ lý và với chi phí sinh hoạt hàng ngày hạn chế. Mô hình này không chỉ kiểm tra khả thực sự và kỹ năng giao tiếp của họ. Vào ngày 12 tháng 11 năm 2024, Mango TV đã công bố danh sách chương trình tạp kỹ cho mùa giải 2025, trong đó chương trình được yêu thích nhất chắc chắn là Hoa và Tuổi Trẻ 7. Kể từ khi ra mắt, chương trình truyền hình thực tế nổi tiếng này đã chiếm được tình cảm của đông đảo khán giả nhờ những trải nghiệm du lịch thực tế và sự tương tác giữa các khách mời. Sự trở lại này không chỉ khơi dậy sự mong đợi của khán giả mà còn làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi về đội hình mới. Hoa và Tuổi Trẻ đã trải qua 6 mùa kể từ khi ra mắt và mỗi mùa đều thu hút khán giả bằng sức hấp dẫn riêng. Đặc biệt là mùa thứ 5, kết thúc thành công với số điểm cao 9.2 và trở thành đỉnh cao của loạt phim. Sự thành công của mùa giải này không thể tách rời khỏi nhiều yếu tố, bao gồm trải nghiệm du lịch thực tế, kế bối cảnh phù hợp với chủ đề du lịch. Các khách mời nổi tiếng trong chương trình không chỉ rất thân thiện mà còn thể hiện tính cách khiêm tốn, giản dị khiến khán giả tin tưởng và yêu mến. Nhiều khách mời đến từ vùng Đông Bắc và những màn biểu diễn hài hước của họ đã mang đến bầu không khí thoải mái cho chương trình. Giữa những gập ghềnh và mệt mỏi của cuộc hành trình, tinh thần kiên cường và tính cách chân thật của các vị khách đã chạm đến trái tim khán giả. Hoa và Tuổi Trẻ đã trải qua 6 mùa kể từ khi ra mắt và mỗi mùa đều thu hút khán giả bằng sức hấp dẫn riêng. Đặc biệt là mùa thứ 5, kết thúc thành công với số điểm cao 9.2 và trở thành đỉnh cao của loạt phim. Sự thành công của mùa giải này không thể tách rời khỏi nhiều yếu tố, bao gồm trải nghiệm du lịch thực tế, sự tương tác tuyệt vời với khách mời và thiết kế bối cảnh phù hợp với chủ đề du lịch. Các khách mời nổi tiếng giản dị khiến khán giả tin tưởng và yêu mến. Nhiều khách mời đến từ vùng Đông Bắc và những màn biểu diễn hài hước của họ đã mang đến bầu không khí thoải mái cho chương trình. Giữa những gập ghềnh và mệt mỏi của cuộc hành trình, tinh thần kiên cường và tính cách chân thật của các vị khách đã chạm đến trái tim khán giả. Nhìn lại những mùa đã qua của Hoa và Tuổi Trẻ, mỗi mùa như một cuộc phiêu lưu đầy bất ngờ và tai nạn. Phần 5 là một phần phim kinh điển, với sự tham gia của nhóm gồm Tần Hải Lộ, Tần Lan, Tân Chỉ Lỗi, Địch Lệ Nhiệt Ba, Triệu Chiêu Nghi, Vương An Vũ và Hồ Tiên Húc trên đường đến Ả Rập Xê Út, Russia và Iceland để thám hiểm. Trong chuyến đi đến sa mạc ở Ả Rập Xê Út, họ đã trải nghiệm những phong tục văn hóa địa phương độc đáo. Chẳng hạn như điệu múa Ả Rập truyền thống và cưỡi lạc đà trên sa mạc. Tại những thị trấn cổ của theo những con phố đầy nét quyến rũ lịch sử và cảm nhận sự yên bình cùng vẻ đẹp của thị trấn nhỏ châu Âu. Những dòng sông băng hùng vĩ của Iceland và cực quang phương Bắc kỳ diệu tạo thêm nét bí ẩn cho chương trình. Trong mùa này, sự tương tác giữa 7 nghệ sĩ tràn đầy sự ấm áp và niềm vui. Họ chăm sóc lẫn nhau, động viên nhau và cùng nhau vượt qua khó khăn. Ví dụ, trong một vụ mất tích, mọi người không đổ lỗi cho nhau mà cùng nhau tìm cách thoát ra. Phản ứng hóa học giúp đỡ lẫn nhau và tình bạn này khiến chương trình đạt được rating cực cao, thậm chí còn đạt điểm cao nhất là 9,3 trong loạt phim trên Đao Bần. Tuy nhiên, mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn rất nhiều ở phần 6. Trần Hạo, Tống Thiến,
Lưu Diệp, Kim Thần, Chu Vũ Đồng, Đặng Ân Hy, Hầu Minh Hạo, Điền Gia Thụy, Dung Tử Sơn đã đến Nam Mỹ. Chương trình mùa này đầy Chu Vũ Đồng trong vở kịch này đã gây ra nhiều tranh cãi. Hành động đâm sau lưng Trần Hạo của cô khiến khán giả vừa kinh ngạc vừa bối rối. Trong một buổi giao lưu trong chương trình, Chu Vũ Đồng đã có một số bình luận tiêu cực về Trần Hạo sau lưng cô. Điều này bị khán giả cho rằng là hành vi thiếu tôn trọng tiền bối và thiếu tinh thần đồng đội. Hành vi của cô khi sống chung phòng với Kim Thần khiến dư luận phẫn nộ. Lúc đó, Kim Thần đang tắm. Chu Vũ Đồng mở cửa xông vào, mặc dù Kim Thần vẫn đang tắm, trong phòng còn có camera đang quay phim. Hành vi này bị nhiều người chỉ trích là giả vờ bình tĩnh nhưng thực chất là đang toan tính. Cô dường như không nghĩ đến cảm xúc của Dinh Chen và tác động tiêu cực có thể xảy ra của hành vi này trước ống kính. Ngoài ra, cô có thái độ không tốt với các nghệ sĩ nữ. Nhưng lại rất ve vãn Hầu Minh Hạo. Sự mạng gọi là "Hì trà xanh". Hình tượng trí thức mà cô đã xây dựng trong nhiều năm đã bị phá hủy hoàn toàn trong loạt sự kiện này. Sau khi chứng kiến những gì xảy ra với Chu Vũ Đồng trong Đi Hoa và Thanh Xuân mùa 6, người hâm mộ của Đàm Tùng Vận rất lo lắng về sự tham gia của Đàm Tùng Vận trong mùa 7. Từ khi ra mắt, Đàm Tùng Vận diễn xuất khá kín tiếng và hiếm khi tham gia các chương trình tạp kỹ. Cô luôn thể hiện mình là một người khiêm tốn và thực tế trong ngành giải trí và tập trung nhiều năng lượng hơn vào việc trau dồi khả năng diễn xuất. Người hâm mộ lo lắng cô sẽ không thể thích nghi với môi trường xa lạ ở Bắc Âu. Suy cho cùng, văn hóa, khí hậu và lối sống ở Bắc Âu rất khác so với Trung Quốc. Trong chương trình, cô ấy có thể không thể buông bỏ vì tính cách hướng nội của mình, hoặc sự khác biệt về tính cách, thói quen sống, vân vân với những khách mời khác có thể dẫn đến những việc biên tập chương trình thực tế thường đưa ra một số cảnh không phải là ý định thực sự của nghệ sĩ vì mục đích tạo hiệu ứng. Điều này có thể làm giảm hình ảnh luôn khiêm tốn và tích cực của Đàm Tùng Vận. Người hâm mộ đều biết rằng trong ngành giải trí, xây dựng hình ảnh cần rất nhiều thời gian nhưng có thể bị phá hủy chỉ trong chốc lát nên ai cũng hy vọng cô sẽ không nhận lời và chỉ tập trung vào diễn xuất. Hiện tại, Đàm Tùng Vận đang quay bộ phim cổ trang Emily and Me. Bộ phim lấy bối cảnh vào một thời đại cụ thể, khi xã hội đang trải qua những thay đổi to lớn và lối sống cũng như giá trị của con người cũng có những thay đổi sâu sắc. Các nhân vật chính trong vở kịch nỗ lực tìm kiếm số phận của mình trong thời đại vĩ đại này. Nhân vật do Đàm Tùng Vận thủ vai trong vở kịch phải đối mặt với những thay đổi trong gia đình, những thách thức trong sự nghiệp và sự bối rối trong tình yêu thành trong môi trường phức tạp này. Dần dần trưởng thành từ một cô gái thiếu hiểu biết thành một người phụ nữ mạnh mẽ. Vở kịch phản ánh đặc điểm của thời đại và sự rực rỡ của bản chất con người bằng cách cho thấy những thăng trầm trong số phận của những con người nhỏ bé trong bối cảnh của một thời đại lớn. Trong tương lai, Đàm Tùng Vận cũng có kế hoạch tham gia bộ phim cổ trang Lan Hương Như Cốc. Có tin đồn rằng Trương Tân Thành sẽ đóng vai nam chính của bộ phim này. Sự kết hợp giữa Đàm Tùng Vận và Trương Tân Thành trong nhân danh gia tộc đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Trong In the Name of Family, có một dòng cảm xúc phức tạp và cảm động giữa các nhân vật mà họ thủ vai. Hye Kyu do Trương Tân Thành thủ vai, Âm thầm yêu Lee Jiang Jiang do Đàm Tùng Vận thủ vai. Tình yêu của anh vô tư và thầm lặng. Mặc dù hai người không đến được với nhau, nhưng những khoảnh khắc cảm động. Người hâm mộ đang mong đợi sự hợp tác của họ một lần nữa trong Elang Xiang Rugu. Hy vọng rằng họ có thể đạt được thành công trong bộ phim mới và tiếp tục viết nên một câu chuyện tình yêu đẹp.